Theo ghi chép trong sử ký, từ thời Hoàng đế Nhiều, Thuấn, Vũ, tính từ thời thượng cổ khoảng năm 3000 TKL. Tại Trung Hoa đến nay đã có 5.000 năm lịch sử, trong dòng chảy lịch sử 5.000 năm ấy, từ triều đại thay đổi, xã hội biến thiên, văn minh Trung Hoa ưu tú vẫn được truyền thừa, liên miên không dứt. Nó tựa như một viên minh châu tỏa sáng, đứng vững trên đỉnh cao phương Đông. Truyền thuyết kể rằng vào thế kỷ 21 TKL, Đại Vũ nhận lệnh vua Thuấn dẫn dắt dân chúng trị thủy thành công, theo đó được tôn làm thủ lĩnh kế vị. Theo chế độ dân chủ quân sự thời Liên minh bộ lạc, quy tắc kế vị thủ lĩnh là chế độ thiền nhượng. Đại Vũ vốn định theo quy tắc thiền nhượng, truyền ngôi vị thủ lĩnh cho bá Ích, nhưng điều này khiến con trai ông là Khải vô cùng bất mãn, liền dẫn theo phe cánh đuổi bá Ích đi. Tự mình trở thành thủ lĩnh. Năm 2070 TKL, lập ra nhà Hạ. Từ đó, văn minh Trung Hoa bước vào thời kỳ gia thiên hạ. Khu vực hoạt động của nhà Hạ chủ yếu ở Trung và Hạ lưu sông Hoàng Hà, tương đương với các vùng Sơn Tây, Hà Nam, Hà Bắc ngày nay. Khoảng năm 1600 TKL, do dân chúng bất mãn với sự cai trị tàn bạo của Hạ Kiệt quân chủ đời thứ 17, Thương Thang dẫn dắt dân chúng phát động cuộc cách mạng. Lật đổ triều đại đầu tiên của Trung Quốc là nhà Hạ. Cách mạng Thương Thang cũng là cuộc cách mạng vũ lực, lật đổ triều đại đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Nhà Hạ là triều đại đầu tiên trong lịch sử Trung Hoa, tồn tại từ năm 2070 TKL đến năm 1600 TKL, duy trì được hơn 400 năm. Năm 1600 TKL, sau khi nhà Hạ diệt vong, nhà Thương được thành lập. Năm 1300 TKL, vua Bàn Canh nhà Thương rời đô đến Ân, được gọi là Bàn Canh Thiên Đô. Sau đó, nhà Thương bắt đầu phục hồi. Năm 1250 TKL, vua Vũ Đinh nhà Thương lên ngôi, thông qua chinh chiến và quản lý triều chính thỏa đáng, đã chuyển bá văn minh Ân Thương đến lưu vực sông Trường Giang, kinh tế tăng trưởng mạnh mẽ, sản lượng đồ đồng cũng theo đó tăng vọt. Thời kỳ này, quốc thế nhà Thương đạt đến đỉnh cao, được gọi là Vũ Đinh thịnh thế. Năm 1075 TKL, trụ vương đế Tần lên ngôi. Trong thời gian tại vị, cùng vương hậu Đát Kỷ sống xa hoa dâm dật, thi hành bạo chính, khiến dân chúng lầm than. Năm 1060 TKL, Tây Bá Hầu Cơ Xương thi hành nhân chính trong thời bạo chúa. Vị trụ vương nghi kỵ, liền bị trụ vương bắt giữ, giam cầm tại Dữu Lý. Sau đó, Cơ Xương cùng con trai Cơ Phát dùng trí và lực lật đổ nhà Thương. Năm 1046 TKL, sau khi Cơ Xương qua đời, con trai ông là Cơ Phát dẫn liên quân Chư Hầu khởi binh phạt Thương, diệt trụ lập nên nhà Chu. Nhà Thương thành lập năm 1600 TKL, diệt vong năm 1046 TKL, tồn tại tổng cộng hơn 550 năm. Năm 1046 TKL, sau khi nhà Thương diệt vong, Chư Vũ Vương Cơ Phát được dân chúng ủng hộ lập nên nhà Chu, định đô tại Hạo Kinh. Sau khi lập nhà Chu, Cơ Phát bắt đầu luận công bàn thưởng chia đất đai cho vương tộc, công thần và quý tộc. Theo thống kê, Chư Vũ Vương Cơ Phát đã phong hơn 70 nước chư hầu. Những chư hầu này trở thành lực lượng quan trọng, giúp triều đình trấn giữ bốn phương. Đến năm 1042 TKL, Nhiếp Chính Vương Cơ Đán bắt đầu đợt phong chư hầu lần 2. Thế định lễ nhạc, sử gọi là Chu công phân phong. Chế độ lễ nhạc trở thành nền tảng lập quốc của nhà Chu. Nhà Chu thiết lập chế độ phân phong, giúp văn hóa Chu có tính ổn định và kế thừa đáng kinh ngạc, đồng thời có lợi cho việc ổn định trật tự chính trị thời bấy giờ. Cuối thời Tây Chu, cùng với sự lớn mạnh của các nước chư hầu, tình trạng nước mạnh thôn tính nước yếu liên tục xảy ra, vương quyền suy yếu, chế độ phân phong bị phá vỡ. Trong lịch sử, nhà Chu chia làm hai thời kỳ là Tây Chu và Đông Chu. Năm 771 TKL, Tuyển Nhung tấn công Hạo Kinh, Chu Vương kẻ dùng lừa đua dẫn chư hầu bị giết. Thời kỳ Tây Chu kết thúc tại đây. Sau khi Tây Chu diệt vong, lịch sử Trung Quốc lần đầu bước vào thời kỳ đại phân liệt, chế độ do nhà Chu thiết lập bị phá hoại nghiêm trọng. Vào năm 770 TKL, Chu Bình Vương dưới sự ủng hộ của nước Tần, Tấn, Trịnh đã rời đô từ Hạo Kinh đến Lạc Ấp, được gọi là Bình Vương Đông Thiên. Sau khi Chu Bình Vương rời đô về phía đông, quốc thế nhà Chu càng thêm suy yếu. Các nước chư hầu lần lượt xưng bá, xưng vương, mở ra thời kỳ Xuân Thu chiến quốc. Thời Xuân Thu, thế lực thiên tử suy giảm, chư hầu tranh giành lẫn nhau. Tề Hoàn Công, Tấn Văn Công, Tống Tương Công, Tần Mục Công, Sở Tràng Vương lần lượt xưng bá, được gọi là Xuân Thu Ngũ Bá. Năm 375 TKL, Hàn, Triệu, Ngụy ba nhà chia Tấn, nước Tấn diệt vong, cục diện chiến quốc thất hùng chính thức hình thành. Từ năm 230 đến 221 TKL, nước Tần lần lượt đánh bại từng nước, tiêu diệt Hàn, Triệu, Ngụy, Sở, Yên, Tề để thống nhất thiên hạ. Cục diện 7 nước tranh hùng kết thúc. Năm 221 TKL, nhà Tần chấm dứt cục diện chư hầu các cứ, kéo dài suốt 500 năm từ thời Xuân Thu chiến quốc, trở thành quốc gia tập quyền trung ương đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Nhà Tần thống nhất 6 nước, tạo ra ảnh hưởng sâu rộng đến lịch sử Trung Quốc. Nhà Tần lấy Hàm Dương làm kinh đô, lãnh thổ rộng lớn, cương vực nhà Tần phía đông đến biển, phía tây đến Lũng Tây, phía bắc đến vùng Vạn Lý Trường Thành, phía nam đến Nam Hải, vượt xa thời đại trước đó. Đối ngoại, phía bắc đánh Hung Nô, phía nam chinh phạt Bách Việt, Tây Trường Thành để chống ngoại địch, đảo Linh Cử để thông suốt hệ thống đường thủy. Doanh chính tự cho rằng Đức Sánh Tam Hoàng, công vượt ngũ đế, từ gọi là Thủy Hoàng đế. Tần Thủy Hoàng Doanh chính thiết lập Tam Công Cửu Khanh ở trung ương để quản lý việc quốc gia.
địa phương bãi bỏ chế độ phân phong, thay bằng chế độ quận huyện thực hiện từ Đồng Văn, xa Đồng Quỹ, thống nhất đơn vị đo lường, nhưng để tăng cường sự cai trị tập quyền trung ương. Thống nhất tư tưởng, ông đã gây ra sự kiện lịch sử đốt sách chôn nho. Việc thiết lập chế độ tập quyền trung ương của nhà Tần chắc chắn đã đặt nền móng cho cục diện chính trị hơn 2.000 năm của Trung Quốc, đặt nền tảng cai trị cho các triều đại đại nhất thống Trung Hoa. Tần Thủy Hoàng Doanh Chính cũng được nhà tư tưởng lý trí thời Minh ca ngợi là thiên cổ nhất đế. Tuy nhiên, nhà Tần hùng mạnh lại không kéo dài được bao lâu trong lịch sử, chỉ tồn tại vỏn vẹn 16 năm. Đến thời Tần Nhị Thế, ông ta cai trị tàn bạo, gây ra các cuộc khởi nghĩa quy mô lớn của quý tộc và nông dân. Năm 209 tức L, Tần Thắng, Ngô Quảng khởi nghĩa ở Đại Trạch Hương. Đây là cuộc khởi nghĩa nông dân quy mô lớn đầu tiên trong lịch sử Trung Quốc. Dù cuộc khởi nghĩa kết thúc trong thất bại, nhưng nó đã làm lung lay tận gốc rễ sự cai trị của nhà Tần. Khởi nghĩa Đại Trạch Hương chắc chắn đã mở màn cho các cuộc khởi nghĩa nông dân cuối thời Tần, tạo điều kiện thuận lợi cho Hạng Vũ và Lưu Bang lật đổ nhà Tần sau này. Từ năm 209 đến 207 TL, tướng quân nước Sở là Hạng Lương và Hạng Vũ hưởng ứng khởi nghĩa Đại Trạch Hương, khởi binh chống Tần, nổi bật giữa thời loạn thế. Sau đó trong trận Định Đào, quân Tần đại thắng, Hạng Lương tử trận, quân Tần bắc tiến đánh Triệu, Sở Vương phái Tống Nghĩa và Hạng Vũ đi cứu Triệu. Trận Cự Lộc, Hạng Vũ một trận thành danh, Tây Sở Bá Vương từ đó trỗi dậy. Cùng lúc đó, quân Lưu Bang áp sát Bá Thượng, tiến vào Quan Trung, thẳng tiến Hàm Dương. Năm 207 thứ N, lúc này Tần Nhị Thế đã bị Triệu Cao giết chết, Tử Anh lên ngôi, bỏ đế hiệu, xưng là Tần Vương rồi đầu hàng Lưu Bang. Lưu Bang thuận thế chiếm Hàm Dương, nhà Tần hùng mạnh diệt vong. Năm 206 thứ N, Hạng Vũ dẫn quân vào Quan, mở tiệc Hồng Môn, kiếm chỉ Lưu Bang. Sau đó, Hạng Vũ tự lập làm Tây Sở Bá Vương, phân phong chư hầu. Cục diện quần hùng các cứ lại tái diễn. Năm 202 thứ N, trong cuộc chiến Sở Hán giữa Lưu và Hạng, quân Hạng Vũ toàn quân bị diệt, Bá Vương biệt cờ, tự vẫn bên sông Ô Giang. Lưu Bang đăng cờ xưng đế tại Định Đảo, Sơn Đông, lập nên Tây Hán, định đô Trường An. Lưu Bang sử gọi là Hán Cao Tổ. Từ năm 202 N đến năm 8 K, Tây Hán tồn tại tổng cộng 210 năm, là triều đại trung ương tiếp nối sau nhà Tần trong lịch sử Trung Quốc, truyền 11 đời, 12 vị hoàng đế. Thời Tây Hán, tự gieo thoa văn hóa của các dân tộc Hoa Hạ, khiến dân tộc Hán chính thức hình thành, người Trung Quốc và người Hán trở thành đồng nghĩa. Cùng lúc đó, kỹ thuật cày băng trâu và đồ sắt trở nên phổ biến, kinh tế xã hội phát triển nhanh chóng, nông nghiệp, thủ công nghiệp và thương nghiệp phồn vinh chưa từng có, mở ra thời văn cảnh chính trị. Sau khi Hán Vũ đế lên ngôi, đã thực hiện hàng loạt cải cách chính trị kinh tế, tăng cường tập quyền trung ương, độc tôn nho thuật, thống nhất tư tưởng, mở mang bờ cõi, phía Nam chiếm Việt Nam, phía Tây đến Thông Lĩnh, phía Bắc đến Âm Sơn, đặt nền móng cho phạm vi cơ bản của đất Hán, phái Trương Khiên đi xứ Tây Vực, mở ra con đường tơ lụa kết nối lục địa Á Âu, giao lưu đối ngoại ngày càng thường xuyên, mở ra thời Hán Vũ thịnh thế. Thời Tây Hán là thời đại hoàng kim của Trung Quốc, đỉnh cao phát triển của văn hóa Trung Hoa, xã hội, kinh tế, văn hóa phát triển toàn diện, thành tựu trong các lĩnh vực văn học, sử học, nghệ thuật và khoa học kỹ thuật vô cùng rực rỡ, trở thành quốc gia hùng mạnh trên thế giới thời bấy giờ. Sau khi Hán Nguyên đế lên ngôi, Hán quyền suy yếu, thế lực ngoại thích và hoạn quan trỗi dậy, Tây Hán bắt đầu bước vào con đường suy tàn. Đến năm 8 K, Vương Mãng phế truất ngôi vị thái tử của Nhũ Tử Anh, chiếm đoạt chính quyền Tây Hán, lập ra nhà Tân, Tây Hán từ đó diệt vong. Nhà Tân là triều đại kế tiếp sau Tây Hán, do ngoại thích nhà Tây Hán là Vương Mãng lập nên, tồn tại được 15 năm. Sau khi lên nắm quyền, Vương Mãng đã tiến hành cải cách xã hội toàn diện, đưa ra hàng loạt biện pháp cải cách với đất đai và tiền tệ. Nhưng chính lệnh nhà Tân rườm rà, lại thay đổi liên tục, cải cách cuối cùng thất bại, dẫn đến sự diệt vong nhanh chóng của nhà Tân. Năm 23 KN, nhà Tân bị Lục Lâm Quân lật đổ. Dưới sự ủng hộ của Lục Lâm Quân, Lưu Huyền lên làm hoàng đế, lập ra chính quyền Canh Thủy. Năm 25 KN, dưới sự kẹp đánh của Xích My Quân và đại quân Lưu Tú, chính quyền Canh Thủy tan rã. Lưu Huyền buộc phải đầu hàng Xích My Quân, cuối cùng bị Xích My Quân giết chết, được chôn cất tại Bá Lăng. Năm 25 KN, tông thất Lưu Tú tiếp nối quốc hiệu Hán, lập nên triều đại Đông Hán, định đô tại Lạc Dương. Đông Hán là triều đại đại nhất thống tiếp nối sau Tây Hán, truyền 8 đời, 14 vị hoàng đế, tồn tại tổng cộng 195 năm, cùng với Tây Hán gọi chung là Lưỡng Hán. Sau khi Lưu Tú lập chính quyền Đông Hán, bắt đầu tiêu diệt các quân phiệt địa phương, thống nhất thiên hạ, suy yếu quyền lực tam công, nâng cao vị thế thượng thư đài, mở ra thời Quang Vũ Trung Hưng. Trong thời gian Minh đế và Trường đế tại vị, chính cục ổn định, kinh tế phát triển, được gọi là Minh Chương chi trị. Thời Hán Hòa đế đánh bại đế quốc Quý Xương, cuộc hung nô phải rời về phía Tây, thu hồi Tây Vực, thông sứ với La Mã, thực hiện cuộc giao lưu trực tiếp đầu tiên giữa Trung Quốc và châu Âu, quốc lực cực thịnh, được gọi là Vĩnh Nguyên Chí Long. Trung hậu kỳ, hoàng quyền rơi vào tay nữ chủ Đặng Thái Hậu, dùng danh nghĩa nữ quân để thân chính, thực hiện hàng loạt cải cách, khiến thiên hạ thái bình, được gọi là Hoàng Hai thịnh thế. Sau khi Hán An đế thân chính, Kiều chính hủ bại, quốc thế suy tàn, Hán Thuận đế thực hiện cải cách để trung hưng. Đông Hán thời Hoàn đế, Linh đế xảy ra đảng cố trì họa, dẫn đến khởi nghĩa Khăn Bàng, triều đình lệnh các châu quận tự mộ binh dẹp loạn, dẫn đến các hảo cường địa phương nắm giữ binh quyền. Năm 190 KL, Tổng trác ép Hán Hiến đế rời đô về Trường An, mở màn cho thời kỳ quân phiệt hỗn chiến. Năm 192 KL, tuyên bố giết Đồng Trác, Hán Hiến đế trở về Lạc Dương. Năm 196 KL, Tào Tháo đón Hán Hiến đế rời đô về Hứa Xương,
bắt đầu sự nghiệp quyền thần ép thiên tử để ra lệnh chư hầu. Sau đó, Tào Tháo đánh bại các quân Việt như Lữ Bố, Viên Thuật, Viên Thiệu, thống nhất phương Bắc. Năm 208 KN, Tào Tháo nam chinh Kinh Châu, tới như trẻ tre. Lưu Bị bại chạy về Đường Dương, cầu cứu Tôn Quyền ở Giang Đông. Tôn Quyền và Lưu Bị lập liên quân chống Tào Tháo. Tào Tháo bị liên quân Tôn Lưu đánh bại tại Xích Bích. Trận Xích Bích đặt nền móng cho cục diện tam quốc phân tranh. Năm 220 KN, Tào Phi ép Hán Hiến Đế nhường ngôi. Tịnh đô Lạc Dương, quốc hiệu là Ngụy, Đông Hán từ đó diệt vong. Năm 221 KN, Lưu Bị xưng đế, Tịnh đô thành đô, quốc hiệu là Hán, từ gọi là Thục Hán. Năm 229 KN, Tôn Quyền xưng đế, Tịnh đô Kiến Nghiệp, quốc hiệu là Ngô, từ gọi là Đông Ngô. Sau sự kiện Cao Bình Lăng năm 249 KN, thực quyền của Tào Ngụy dần rơi vào tay Tư Mã Ý. Năm 263 KN, Tư Mã Triều của Tào Ngụy phát động chiến tranh diệt Thục, Thục Hán diệt vong. Năm 266 KN, quyền thần Tào Ngụy là Tư Mã Viêm ép Ngụy Nguyên đế nhường ngôi. Lập quốc hiệu là Tấn, Tịnh đô Lạc Dương, từ gọi là Tây Tấn, từ đó Tào Ngụy diệt vong. Từ năm 279 đến năm 280 KN, Thái Khang năm đầu, Tấn Vũ đế Tư Mã Viêm đại cử phạt Ngô, Đông Ngô diệt vong, Tây Tấn thống nhất toàn quốc, kết thúc cục diện tam quốc phân tranh. Tây Tấn là triều đại đại nhất thống ngắn ngủi trong lịch sử Trung Quốc. Truyền 4 đời, 5 vị hoàng đế, tồn tại 51 năm. Tây Tấn còn được gọi là Tư Mã Tấn. Tấn Vũ đế Tư Mã Viêm sau khi diệt Ngô, để tạo dựng nghiệp lớn mới, lấy Lạc Dương làm trung tâm, thực hiện hàng loạt biện pháp trên toàn quốc, dần dần giúp dân chúng thoát khỏi khổ cực chiến loạn, đưa đất nước đi vào con đường phát triển, thử gọi là Thái Khang chính trị. Nhưng cảnh đẹp không dài. Tấn Vũ đế xuất thân từ sĩ tộc, gia tộc ông sau quá trình phát triển lâu dài đã sớm hình thành tập đoàn quyền quý khổng lồ, tính phong đen tối, tham nhũng hối lộ hoành hành. Tình thế bên ngoài mà Tây Tấn phải đối mặt, khiến lượng lớn bộ lạc du mục di cư vào trong. Người ngoại tộc ở Quan Trung và Lương Châu đã chiếm một nửa dân số địa phương. Những người ngoại tộc này bị các sĩ tộc bắt làm nô tỳ, chôn vùi mầm mống cho sự sụp đổ của Tây Tấn và thời Ngũ Hồ Thập Lục Quốc theo loạn bát vương. Tây Tấn nguyên khí đại thương, các dân tộc di cư vào trong nhân cơ hội khởi binh, gây ra cục diện ngũ hồ loạn hòa. Lượng lớn dân chúng và sĩ tộc bắt đầu di cư về phía nam. Năm 313 KN, Tấn Mẫn đế rời đô về Trường An. Năm 316 Trường An thất thủ. Năm 317 Tây Tấn diệt vong. Cùng năm đó, hoàng tộc Tư Mã Duệ xưng đế tại Kiến Khang, thử gọi là Đông Tấn. Đông Tấn là triều đại được thành lập sau khi hoàng tộc Tây Tấn di cư về phía nam, là sự tiếp nối của nhà Tấn, tồn tại tổng cộng 103 năm. Tư Mã Duệ lập chính quyền tại Kiến Khang, thời điểm thực tế là năm 311. Khi đó Tây Tấn đang ở bên bờ vực sụp đổ nhưng chưa chính thức diệt vong. Thời gian thành lập Đông Tấn thường được coi là thời điểm Tư Mã Duệ xưng đế. Chính quyền Đông Tấn duy trì sự cai trị thiên an lâu dài. Lãnh thổ đại thể chỉ giới hạn ở phía nam sông Hoài và lưu vực sông Trường Giang, trong khi đó phương Bắc cơ bản ở trạng thái phân liệt. Lần lượt xuất hiện 16 nước, trở thành các nước tranh giành quyền lực. Tên thời kỳ này gọi chung là Thập Lục Quốc hoặc Ngũ Hồ Thập Lục Quốc, và gọi chung với Đông Tấn, tức là Đông Tấn Thập Lục Quốc. Đông Tấn cùng với Tôn Ngô trước đó và các triều đại Nam triều sau này, Lưu Tống, Nam Tề, Nam Lương, Nam Trần gọi chung là Lục triều. Tư Mã Duệ sau khi lập Đông Tấn từng nhiều lần bắc phạt, nhưng do nội bộ bất hòa, trừ Lưu Dụ ra, tất cả đều kết thúc trong thất bại. Năm 387, Tiền Tần tuyên triều đế Phù Kiến Nam Xâm, tể tướng Đông Tấn là Tạ An chủ trương kháng chiến, phái Tạ Thạch, Tạ Huyền đại thắng trong trận Phì Thủy. Cục diện Nam Bắc phân lập từ đó hình thành. Sau đó Hoàn Huyền làm loạn tự lập làm đế, cuối cùng bị Lưu Dụ dẹp yên. Năm 420, Lưu Dụ phế Tấn cung đế, lập nên Lưu Tống, cộng thêm sự thống nhất của Bắc Ngụy ở phương Bắc Trung Quốc bước vào thời Nam Bắc Triều. Nam Bắc Triều là tên gọi chung của Nam Triều và Bắc Triều. Kể thời kỳ lịch sử Trung Quốc từ năm 420 Đông Tấn diệt vong, Nam Triều Tống thành lập đến năm 589, Tùy Triều thống nhất toàn quốc, tạo thành cục diện đối đầu Nam Bắc. Nam Triều kế thừa từ Đông Tấn, tính từ năm 420 Lưu Dụ thay Tấn, gồm 4 triều đại: Nam Triều Tống, Nam Triều Tề, Nam Triều Lương, Nam Triều Trần đều lấy Kiến Khang làm kinh đô. Bắc Triều kế thừa từ Thập Lục Quốc, tính từ khi Bắc Ngụy thống nhất phương Bắc năm 439, gồm Bắc Ngụy, Đông Ngụy, Tây Ngụy, Bắc Tề, Bắc Chu. Năm 534, Bắc Ngụy phân liệt thành Đông Ngụy và Tây Ngụy. Sau đó Bắc Tề thay Đông Ngụy, Bắc Chu thay Tây Ngụy. Bắc Chu lại diệt Bắc Tề năm 577. Năm 581, Bắc Chu bị nhà Tùy diệt vong, Bắc Triều kết thúc. Năm 589, nhà Tùy diệt Trần và Hậu Lương, kết thúc cục diện phân liệt Nam Bắc, kéo dài gần 300 năm kể từ cuối thời Tây Tấn. Nhà Tùy là triều đại đại nhất thống trong lịch sử Trung Quốc. Tùy Văn đế Dương Kiên đặt quốc hiệu là Tùy. Tịnh đô Đại Hưng, có 2 vị hoàng đế, trải qua 38 năm. Tùy Văn đế nỗ lực trị quốc, mở ra cục diện phồn vinh khai hoàng chi trị. Năm 604, Tùy Dạng đế Dương Quảng lên ngôi, rời đô về Lạc Dương, xây dựng đại vận hà thông suốt Nam Bắc. Tuy nhiên các biện pháp đối nội đối ngoại tiêu tốn quá mức quốc lực, dẫn đến khởi nghĩa dân biến cuối thời Tùy. Năm 618, cuối thời Tùy, thiên hạ quần hùng nổi dậy, Đường quốc công Lý Uyên nhân cơ hội khởi binh ở Tấn Dương. Vũ Văn Hóa Cập và những người khác phát động binh biến giết Dương Quảng. Lý Uyên ép Dương Hiệu nhường ngôi và xưng đến năm 618, lập nên nhà Đường, Tịnh đô Trường An.
Năm 619, Vương Thế Sung ép Dương Đồng nhường ngôi, lập quốc hiệu là Trịnh. Nhà Tùy hoàn toàn diệt vong, nhưng nước Trịnh do Vương Thế Sung lập nên chỉ tồn tại được 3 năm. Sau đó Đường Cao Tổ Lý Uyên phái Tần Vương Lý Thế Dân tiêu diệt nước Trịnh. Nhà Đường là triều đại đại nhất thống tiếp nối sau nhà Tùy trong lịch sử Trung Quốc, là triều đại Trung Nguyên do Lý Uyên thành lập. Trải qua 21 vị hoàng đế, tồn tại tổng cộng 289 năm, sau khi Đường Thái Tông Lý Thế Dân lên ngôi, mở ra thời Trinh Quán trì trị, đặt nền móng cho thời Thịnh Đường. Đường Cao Tông kế thừa di phong thời Trinh Quán, mở ra thời Vĩnh Huy trì trị. Năm 690, có Tắc Thiên đổi quốc hiệu là Chu. Sau cuộc cách mạng Thần Long năm 705, khôi phục quốc hiệu Đường. Thời Đường Huyền Tông xuất hiện thời khai nguyên thịnh thế, giúp nhà Đường đạt đến thời kỳ toàn thịnh. Sau loạn An Sử cuối thời Thiên Bảo, liên tiếp xuất hiện tình trạng phiên trấn các cứ, hoạn quan chuyên quyền, quốc lực dần suy yếu. Trải qua thời Nguyên Hòa Trung Hưng của Đường Hiến Tông, Hội Xương Trung Hưng của Đường Vũ Tông và Đại Trung Chi Trị của Đường Tuyên Tông, quốc thế tạm ổn. Theo sau đó là các cuộc khởi nghĩa nông dân cuối thời Đường, phá hoại nền tảng cai trị của nhà Đường, khiến thế lực phiên trấn tăng mạnh. Hoàng đế trở thành đối tượng tranh giành của các quân phiệt, nhà Đường tan rã, tranh tồn thực vong. Năm 907, tướng phiên trấn Chu Ôn soán Đường, nhà Đường diệt vong. Thời kỳ cai trị của nhà Đường, lãnh thổ rộng lớn chưa từng có, thời cực thịnh phía đông đến biển Nhật Bản, phía nam đến An Nam, phía tây đến biển A-Gian, phía bắc vượt qua hồ Baikal. Nhà Đường áp dụng chính sách kỳ mịn đối với các dân tộc xung quanh, thông qua nhiều hình thức như sách phong, hòa thân, thiết lập mối quan hệ chính trị, kinh tế chặt chẽ với các dân tộc, giai cấp thống trị với tâm thế cởi mở và tấm lòng bao dung, đã tiếp nhận văn hóa ngoại lai. Quốc quân các nước Nhật Bản, Nam Chiếu, Tân Lai, Bột Hải đều cử sứ giả sang học hỏi chế độ và văn hóa nhà Đường. Các dân tộc vùng biên cương và nội địa có sự giao thoa sâu sắc, là một trong những quốc gia hùng mạnh nhất thế giới thời bấy giờ. Danh tiếng nhà Đường vang xa, giao thương quan lại với nhiều nước Á Âu. Sau thời Đường, người nước ngoài thường gọi người Trung Quốc là người Đường. Việc nhà Đường tích cực giao lưu học hỏi các nước đã khiến kinh tế, xã hội, văn hóa, nghệ thuật mang đặc điểm đa dạng và cởi mở. Trong lĩnh vực thơ ca, thư pháp, hội họa, âm nhạc đều đạt được những thành tựu quan trọng. Sau khi nhà Đường diệt vong, Trung Quốc bước vào thời kỳ Ngũ Đại Thập Quốc. Ngũ Đại Thập Quốc là một thời kỳ đại phân liệt trong lịch sử Trung Quốc. Năm 907, Tương Vương Chu Hoảng lập ra nhà Hậu Lương, định đô tại Khai Phong Phủ, chiếm giữ phần lớn khu vực miền Bắc Trung Quốc. Thời kỳ Ngũ Đại Thập Quốc bắt đầu từ đó, theo đó lần lượt xuất hiện 4 triều đại là Hậu Đường, Hậu Tấn, Hậu Hán và Hậu Chu. Năm chính quyền định đô tại vùng Trung Nguyên này được gọi chung là Ngũ Đại. Năm 960, Triệu Khuông giận phát động binh biến Trần Kiều, phá hoàng bào lên mình, chặn sự nhường ngôi của vua Chu, lập ra nhà Bắc Tống. Thời kỳ Ngũ Đại từ đó kết thúc. Vào cuối thời Đường, thời Ngũ Đại và đầu thời Tống, phải vùng Trung Nguyên từng tồn tại nhiều chính quyền các cứ như Dương, Vũ Tiết, Yên, trong đó có 10 chính quyền các cứ là Tiền Thục, Hậu Thục, Nam Ngô, Nam Đường, Ngô Việt, Mân Quốc, Tam Sở, Nam Hán, Kỳ Nam, Bắc Hán. Được các sử gia đời sau gọi chung là Thập Quốc. Sau khi nhà Bắc Tống thành lập, lần lượt thống nhất các chính quyền các cứ còn sót lại ở phương Nam, cho đến năm 979, nước Bắc Hán diệt vong, thời kỳ Thập Quốc chính thức kết thúc. Bắc Tống là triều đại tiếp nối sau thời Ngũ Đại Thập Quốc trong lịch sử Trung Quốc, truyền được 9 đời hoàng đế, hưởng quốc 167 năm, cùng với Nam Tống gọi chung là Triều Tống, còn gọi là Lưỡng Tống, vì hoàng thất mang họ Triệu nên còn gọi là Triệu Tống. Sau khi Triệu Khuông giận lập ra Triều Tống, thông qua việc rượu mời tước binh quyền, đã tập trung binh quyền và tài chính về trung ương, tránh được cảnh loạn lạc do phiên trấn các cứ cuối thời Đường, nhưng điều này cũng dẫn đến thất bại trong các cuộc chiến với nước Liêu, Tây Hạ và nước Kim. Năm 1127 xảy ra sự kiện Tĩnh Khang, năm sau đó bị nước Kim tiêu diệt. Thể chế chính trị nhà Tống cơ bản kế thừa nhà Đường, áp dụng phương thức phân chia quyền hạn, chức tể tướng do nhiều người cùng đảm nhiệm, còn thực hiện chế độ bổ nhiệm quan lại tách biệt giữa quan hàng và chức vụ thực tế, đã đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì sự thống nhất quốc gia, nhưng cũng gây ra cục diện tích bần tích nhược. Có người cho rằng Bắc Tống là thời đại kinh tế văn hóa phồn vinh nhất trong lịch sử cổ đại Trung Quốc, dân số tăng trưởng nhanh chóng, khoa học kỹ thuật tiến bộ vượt bậc, theo học được phục hưng. GDP bình quân đầu người thời đó đã vượt qua Tây Âu, thực lực kinh tế chiếm tới 22,7% tỷ trọng thế giới. Sau khi Bắc Tống diệt vong vào năm 1127, con trai Tống Huy Tông là Triệu Cấu xưng đế tại Ứng Thiên Phủ, lập ra chính quyền Nam Tống. Triệu Cấu chính là Tống Cào Tông. Nam Tống là thời kỳ thứ hai của Triều Tống, vì lấy Lâm An làm kinh đô, từ gọi là Nam Tống, truyền được 9 đời vua, hưởng quốc 152 năm. Đầu thời Nam Tống nội ưu ngoại hoạn, Tống Cao Tông ban đầu trọng dụng phái chủ chiến như Nhạc Phi để kháng Kim, theo đó phái chủ Hòa do Tần Cối Nam quyền tể tướng. Năm 1141 ký kết Hòa nghị Thiệu Hưng. Sau Hòa nghị Thiệu Hưng, phần lớn thời gian lấy sông Hoài và Đại Tản Quan làm giới tuyến với nhà Kim, phạm vi cai trị chỉ giới hạn ở phía nam đường Tần lĩnh sông Hoài, lâu dài đối đầu với nhà Kim và Mông Cổ. Năm 1162, Hiếu Tông nỗ lực trấn hưng đất nước,